ấn tượng với bếp này nhá. Thứ nhất, bếp không có chế độ báo lôi e này. Về thực tế là các bạn vẫn nhìn thấy trong quá trình làm việc của nó, nhưng nó sẽ để ý một chút là nó đi theo từng cơn rung khác nhau. Các bạn để ý, để tay lên bàn này nó sẽ có những cơn rung với trên bếp. Nó không đều, nó sẽ lên, bắt đầu hoạt động lên, nó sẽ ngắt, và khi đó các bạn nhìn đồng hồ dòng, dòng lên cao được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy đồng hồ dòng của mình sẽ lên tầm khoảng 2 đến 3 là nó sẽ bị ngắt. Tức là khi sò công suất bắt đầu đưa làm việc lên quận mâm từ hoạt động cái thì nó sẽ bị ngắt, làm cho thiết bị của mình nó không đun được liên tục, nên nhìn thấy nước của mình ở đây là nó rất lâu sôi, nhưng đến lúc các bạn nhìn thấy lăn tăn nó cứ lên hơi sủi cái nó lại ngắt. Nó theo từng cơn lên xuống ngắt liên tục, nó bảo dòng nó ngắt liên tục này. Được. Vâng. Nhìn thấy đồng hồ dòng lên này xuống không? Mà các bạn nhìn thấy nước trong nồi bây giờ đang không có thực phẩm, người ta sẽ nhìn thấy lăn tăn ở trong, nó lại lên cái nó lại lên ngắt đi. Tức là quá trình cái tính làm việc của cái bếp này đang hoạt động là đã có xung, điều khiển được có xung đưa ra qua tăng kích, qua công suất để đưa lên âm từ. Khi đưa lên âm từ bắt đầu làm việc thì nó cần có một cái đường báo dòng quay trở lại để ổn định dòng làm việc. Nhưng bây giờ nó đang lỗi trên đường hồi tiếp dòng thì gây ra hiện tượng không báo quay về, thì bắt đầu xung đưa ra nó sẽ bị ngắt, và làm cho đồng hồ dòng của mình cũng là dòng bắt đầu tăng lên thì sẽ bị ngắt xuống. Được chưa? Nhìn thấy đồng hồ và nhìn thấy hiện tượng trong cái nồi lăn tăn của nước, và ta thấy rằng nó rất lâu sôi. Các bạn nếu như không quen thì các bạn sờ lên nó cứ hơi rung lên cái là nó sẽ bị lịm đi, là vì công thức nó làm việc đưa cái xung lên mâm từ thì nó tạo nên từ trường chuyển đổi tần số để làm việc, thì nó sẽ có rung lên này. Bạn nhận được chưa? Bạn nhìn thấy nước chưa? Bây giờ ta sẽ tháo rời mặt của bếp, và trên phần mặt này thì nó sẽ có một con IC thực hiện nhiệm vụ nhận lệnh của người sử dụng đưa xuống để điều khiển phần công suất làm việc. Ở trên phần mâm thì ở đây các bạn đã được tháo rồi, thì ta sẽ nâng lên, nếu như cần thiết thì ta sẽ mở mâm từ ra luôn ra ngoài. Mở mâm từ thì có hai nắp này, ta sẽ rời mâm. Đấy là phần quạt gió ta sẽ bỏ ra ngoài, và trên các cái gia cắm thì các bạn thấy rằng đối với hai cái chân của mâm thì nó có ốc khác biệt, nhưng đặc biệt để ý trước khi tháo cho tôi đấy là cái rắc của cảm biến nhiệt mâm và cái rắc của quạt, hai vị trí khác nhau. Tuy rằng đối bếp này hai rắc này lệch khác nhau thì không cắm lẫn được, nhưng có những trường hợp là hai rắc nó bằng nhau, trước khi tháo mà các bạn không để ý cẩn thận, sau đó lại cắm nhầm giữa quạt với lại là cảm biến nhiệt, thì bếp của mình sẽ không thực hiện được, không làm việc được. Không lúc làm được bệnh này là ra bệnh khác nha. Sau khi thực hiện được thì ta sẽ lấy ra và xác định cho tôi vừa nói là đường đối với hồi dòng là đường quay trở về về phần mâm. Thì trên đường này hồi tiếp dòng tức là dòng điện đi qua mâm từ là hai cái dây kết nối mâm từ đây, được chưa? Sẽ có đường hạ áp để quay trở về đối với IC dao động. Thì trên đường này, trên các bất từ đa phần nó sẽ có một cái biến trở để điều chỉnh dòng. Thì ở đây trực tiếp thì trên bất từ nó chỉ có duy nhất một cái biến trở điều chỉnh dòng. Và trường hợp khi đối với một chiếc bếp mà nấu lâu sôi, nó chỉ là lâu thôi, chậm hơn, các bạn muốn biết được nó ở mức nào thì dựa vào cái công suất của bếp nó ghi ở đâu, các bạn sẽ thấy mức là 2000, hoặc là cái bấm hiển thị này nó sẽ lên ở mức 2000, được chưa?
2.000 tức là tương ứng với cái bếp sẽ ăn dòng bao nhiêu. Đấy là nó chỉ dao động trong 2 đến 3 là nó sẽ bị ngắt, tức là dòng lên bị ngắt. Vậy thì khi trường hợp xảy ra hiện tượng là nó sôi chậm thì trên thiết kế của những chiếc bếp nó đã có đa phần là có vị trí để điều chỉnh từ ngoài vào trong cho người thợ ở đây. Nên đầu tiên các bạn thấy tôi đã điều chỉnh ngay vào chiếc áp này để test thử. Bởi vì trong quá trình làm việc của biến trở là bếp của mình độ ẩm thì nó sẽ có thể là vị trí tiếp xúc của chân giữa nó sẽ bị lỗi, nên nhiều khi ta chỉ cần chỉnh là nó được, hiểu chưa? Chiếc áp này nếu khi các bạn điều chỉnh lên cao dòng hơn đỉnh mức của bếp, và bao giờ ghi công suất như vậy nhưng dòng nó làm việc sẽ thấp hơn, và dòng đấy nó phụ thuộc vào đối với mạch nắn và con sò công suất ở đây. Trên thân con sò công suất có số A của nó, trên này nó sẽ ghi là đối với số đầu là 20 hay 25. Các bạn đồng nhìn họ tôi xem có số như vậy không? Tức là tối đa con sò này sẽ chịu được khoảng mức là 20A. Nhưng trên linh kiện ghi như vậy, nhưng mà nếu chỉnh cao quá thì trong quá trình hoạt động con sò này nóng, và khi nhiệt nóng lên nó sẽ gây chết sò. Vậy thì khi đối với trong quá trình khi ta sửa bệnh mà bị chết sò, ta tắm thử lên một lúc mà sò nóng, tức là dòng làm việc quá sò đang cao. Một là con sò không chịu được dòng thế, hai là bản thân cái biến trở này đang bị sai, gây ra dòng cao hơn thông thường sẽ gây ra chết sò, được chưa? Vậy bây giờ các bạn sẽ thực hiện cho tôi đối với là tôi đang mục đích là đường hồi tiếp dòng về bảo đang bị sai, gây ra xung điện đưa ra từ IC dao động ở đây thông qua đối với các con bóng thực hiện nhiệm vụ kích là những con nhỏ này để khuếch đại xung lớn lên đưa vào sò công suất. Đó, để biến đổi từ tần số thấp lên tần số cao, được chưa ạ? Để thực hiện làm nhiệm vụ nấu chín thức ăn của mình. Đối với cái biến trở này, thông số đây là đối với biến trở có chỉ số là 501, được chưa? Là tương ứng với 500 ohm. Khi các bạn muốn thay thế để đảm bảo tiêu chuẩn đúng thì mua đúng thông số là 501 đây này, và ta điều chỉnh biến trở về đúng vị trí ban đầu của biến trở đang bị lỗi. Và các bạn muốn kiểm tra chính xác thì biến trở các bạn sẽ đo chân giữa với hai chân hai bên, ta điều chỉnh sẽ phải thay đổi giá trị là tốt, còn nếu không thay đổi là bị hỏng. Thì bây giờ đây tôi đã có biến trở để tôi thực hiện thay vào cho các bạn thấy được hiện tượng có đúng hay sai. Bây giờ tôi đã thực hiện thay xong của cái biến trở, thì ta sẽ lắp lại test thử lại bếp. Ta vẫn để ngoài để kẹp đồng hồ để kiểm tra xem dòng có ổn định hay không và mức dòng lên bao nhiêu, để tránh trường hợp khi ta xoay sai vị trí, sai kháng của biến trở sẽ có thể gây ra dòng dâng cao tụt thấp. Rồi đặt vào đi.
Ta sẽ để mức cao nhất. Bây giờ ta sẽ nhìn thấy đồng hồ của mình đang lên ở mức là 5,2, 5,3 giờ. Thì bây giờ các bạn sẽ nhìn cho tôi đối với hiện tượng trên nồi xem nó đã thực hiện được chưa. Nó trôi nhanh thôi. Số lượng tăng. Các bạn để cho tôi đối với trong những bếp từ đơn thông thường này ta để trong khoảng tầm 7 đến 8 A trong khoảng này, được chưa? Nhưng nhớ ta đang để ở chế độ là tăng cao nhất. Thì bây giờ mọi người thấy tôi đã thay biến trở trên đường điều chỉnh dòng cho bếp. Thì hiện nay thực phẩm của mình đã sôi và đồng hồ của tôi đang nằm ở mức là 6,7. Nhìn nhận xem.